สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยปละละเลยผัวเจ้าหนีปะเขาไปมีเมียใหม่ทิ่มป่าน้องไว้ให้เลี้ยงลูก3 คนสาวแม่ห้างแก่อย่าเศร้าโศกาเสียเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะปิ่นตัวแพ้ให้ด้วยความGửi chào, lời cảm ơn tới toàn thể quý vị. Vâng, xin chào kính mời ạ. Và một tràng pháo tay thật to nữa quý vị ơi. Vâng, xin được cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, và có lẽ ngày hôm nay thì chúng ta đã đón một cơn mưa và có tiếng sấm sét và thời tiết thì không ổn định. Nhưng mà tại gia đình của chúng tôi đã đón nhận tình cảm của toàn thể quý vị. Các quý vị đã không quản đường xá xa xôi, đã bớt chút thời gian thì giờ vàng ngọc quý báu của mình, đã trở về đây để tham dự bữa tiệc cũng như chung vui cùng đại gia đình trong buổi tối ngày hôm nay. Đến giờ phút này thì MC Đèo Tỉnh cũng không bắt lại từ đầu nữa. Và đến giờ phút này thì ông Mấn đang trở về trung tâm sân khấu để ra mắt hết toàn thể quý vị. Chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật to hơn nữa để chào đón ông Mấn được không ạ quý vị ơi? Vâng, quý vị thân mến, và ngày hôm nay thì đã có sự hiện diện đông đủ của đại gia đình. Thì ngày hôm nay thì Đèo Tỉnh cũng nói thật sự nhá, thì thời tiết thì cũng không ổn định, đã không ủng hộ đại gia đình chúng ta. Nhưng mà có tình cảm của toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Thì đến giờ phút này thì Đèo Tỉnh cũng xin được bắn tắt lại thôi, làm rất là ngắn gọn và ý nghĩa thôi quý vị ơi. Đến giờ phút này thì Đèo Tỉnh sẽ thay mặt cho đại gia đình xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới sự hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị. Xin được gửi lời cảm ơn tới ban tổ chức thực hiện ngầm tuyến cũng như anh em của đại gia đình, tất cả các đội văn nghệ đã trở về đây để giúp đỡ gia đình, tạo nên một buổi tiệc sát trọng tấm lòng tình quý nhân trong buổi tối ngày hôm nay. Và đến giờ phút này thì có lẽ rằng anh Thinh và chị Chuyên cũng như ông Bấm cũng đã trở về trung tâm bàn tiệc, đúng không? Trở về với bàn tiệc để tay bắt mặt mừng với toàn thể quý vị rồi. Đến giờ phút này một lần nữa xin được thay mặt cho thành viên của đại gia đình xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới toàn thể quý vị đã không quản đường xá xa xôi, đã mất chút thời gian thì giờ vàng ngọc quý báu của mình cùng nhau trở về đây để tham dự bữa tiệc, cùng nhau gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới đại gia đình. Và cho phép MC Đèo Tỉnh xin được thay mặt cho toàn thể quý vị xin chúc cho tân gia đại cát ngày hôm nay tấn phúc, tấn phú quý, tấn tài, tấn lộc, tấn bình an. Và xin chúc cho đại gia đình của chúng ta bước vào ngôi nhà mới tràn ngập niềm vui tiếng cười. Chúc cho anh chị sẽ có nhiều trải nghiệm mới mẻ trong ngôi nhà mới của mình. Vâng, xin trân trọng cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều ạ. Và đến giờ phút này chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật to nữa để gửi lời chúc tốt đẹp nhất nào. Vâng, quý vị thân mến, và ngày hôm nay thì cũng có doesn't understand to choose one just to stand. The life won't be the same. Let's talk about a man who doesn't understand to choose one just to stand. The life won't be the same.
doesn't understand. To choose one love was them, their life won't be the same. Let's talk about a man who doesn't understand. To choose one love was them, their life won't be the same. So ladies in the heart, who needs to stay alive? So ladies in the heart, who needs to be alive? Their love for one of them, it's on the other one. If one is missing them, the other one will die. Ladies in the heart, who needs to stay alive? So ladies in the heart, who needs to be alive? This is the other one. The other one will die.
một tràng pháo tay thật to hơn nữa đi nào quý vị ơi.